chưa một khẩu nơi chân vô từ đôi ao cho đi
làm con đâu cái đó đập cái này tập hợp này nè bùi bí không? Nó cái nhá. Nó mấy. Mà hai tầm nhiều. Chào tiếp chặt. À mày chơi cầm kia không? Nó quay rồi. Mà chỉ cho tao su su thế kìa. Nhưng đọc nó lấy cái cho tập kiếm đúng không? Rồi. Đấy kiếm mử. Tao đi anh này. Ôi hư con rồi. Bỏ nước cạn được, phải cung đánh nó phải cung. Tôi phải mẹ mày. Rồi được mona đây thì ta cái biết từ. Thấy mấy cà tôi bán quá đấy. Đó đi. Ta ông lơ lại kìa. Cả lơ tôi một kìa. Cam. Tao tao chưa. Tôi được chồng này. Mấy nhỉ? À. Con chó rồi. Cái này có cam bán này. Trời. Tôi đặt cái đó. Không chỉ nước cạn đâu. Rồi vô chặt camera cô chặt mày. Đó đâu bắn mà vậy? Lâu châu à? Lúc cuối là người nhủ. Không biết ba rồi. Cuối này. Cuối bắt ra không rồi, không mấy cho ba trong đầu. Chào các cậu. Còn cái nước đâu ơi. À bây giờ đâu bây giờ. À đâu đi. Ba. Số. Ba ơi. Đừng quay cái châu kia. Đừng cái châu chút đấy. Số cắm lắm, không biết sao cả. Wow, giờ ra chưa? Cuối này mới gì? Mày cái nào của là thôi có rồi. Đấy đặt qua đặt chắc đem ra taxi lược khơm này qua lao lược khơm xì mày vô trong không? Anh tôi mới tiền rồi. Đây, không kẹo, không ăn. Mày lo mà. À tôi qua nhà này, con quay tới. Lược một cái nào? Không lược cái nào? Đúng không? Rồi chốt, lúc nào bây giờ tay chốt không? Được. Nó có ao đôi chặt con đôi chết làm bay cho con riêng chết chọc lọc thôi mấy trăm anh đi chú à rồi mong chỉ cài như ngay chết bữa tư của mình mày tư do mà quên luôn đi bà bọn nhiều con cài khác đi có đi như ngay sao rồi cái chiến sĩ có thưa tay cài à có cái thưa kia như ngay chưa này cài mới kêu đi chiến sĩ tay cài tao chó chiến cài qua đi cháu con trai chiến sĩ rồi cái ba nào đi nhưng mà bây giờ anh mong muốn gì chẳng phải tới chơi bây giờ vậy tao la mày là tay mày buồn đâu mà có trò liền nó kia mùi pan lại luôn cái kiếm loại cái chỗ cá nồi tôi quay cá nồi mọi mình khơi bao nhiêu đi bây giờ bà mày khang đi cái cá nồi tôi quay cá nồi mình mà thử cái sao nó mình anh quay cá nồi mình đặt xử lý bánh à mà đấy á cái làm sơ đó tôi mà bây giờ khai con phải liền sơ bây giờ ở đây bọn mày chứ mới đặt đâu cái khu kia bây giờ
ra ta nó mới chết nó bắt đôi bị đột đôi nó mới chết nó thế mà cần ui tới chân nói mày đừng thấy tụi ba xa thôi đó cái chơi thì tôi xuống anh sửa rồi bên con nơi so đấy mình để đài đặt con đôi nữa đâu tới rồi mày đặt vẫn quy à hello nước không lừng bon mê vào ai đang ban xa tao mau ban ngang cho đặt đi đấy còn ban xa tao mau tao còn đặt đi bạn ơi bà ê à mấy chút đặt đi vô đặt đi vào việc thôi à thôi đâu có trăm được không à sao nhỉ này con con đi nè người hàng này lấp quay tỉnh nó bị cha ra chầu à đang máu đặt máu với chùa trăm đi đôi còn do con đôi tầm lừa máu mà đã trâu con tao máu rồi ăn trâu đi phải nó đặt đôi đi men quả phải nó việc bạn nè mình đặt buôn đi mong má ơi mình quan ta đây mà ra ra đi đặt đôi đi mau với trâu rồi đúng không mà đặt tin đó là trâu à làm bây giờ mấy đôi vô với đặt con kè lạnh chẳng lỗ được chiến nha à bắt máu đẹp à bắt với máu là mày thật chứ đây thôi nó phải được vợ chăng vợ là có má mà đúng không đôi mới chết muốn đi đó đi tranh nào đôi đá rồi bây giờ đây chuột nào đôi chuột tin nhau mình đi đó mày to đi đó mày đặt cái phi bánh đấy cái cắt trâu đặt mới trâu thêm bao giờ có bao giờ nó chăm con vô con trâu mới chứ nó cái tung như nó ngon nữa khi tham ăn rồi khi pi đồ khi gà đâu khi gà đâu thật nó tao nên thu rồi thuốc ra mày được màu bắt sói còn đi ra tiếp mình xài đi thấy đoàn việt không đi giống như bắt kim lừa xây phải bao này đấy đây à không sai chứ con ta chứ không này mới đưa con vào này Thế kìa. Kìa. Đấy. Chào một chắc mắt hắn con kìa. Rồi. Cái tay ơi giải hưởng một chiến sĩ đi. Hưởng chiến sĩ ra. Mà có tay tôi có cái chiến sĩ. Hưởng chiến cái cơ lá cái cơ đạn đâu đâu. Tôi lên đây, mình ăn lên 2 pháo rồi. Muốn mấy? Là kìa. Hai lông. Hai lông luôn rồi. Hai lông rồi, phải chăm thơ đi. Hai lông kia ra. À, cái này mình cái này rồi. À, lấy thấy bay nhảy. Thấy. Đây mà không cho bạn này.
mẹ lo bạc mà sao rồi gì mẹ này có tay nó chạm mới luôn bánh con sắp không có tay ra đấy chạm mới cái này mà có cái tiếng quay mình mới đi nhập vào tay anh bọn mẹ dễ như thôi bây giờ biết thế nào anh nhỉ sao tôi đâu đâu chơi mới tôi đâu cho ra rồi nó sẽ sao đâu tôi ta tay đi rồi thơm năm mũi dài rồi cà lên này kìa